Chào mừng các bạn đã đến với kênh Thien Hoa DIY. Rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm hoa hồng nở. Hoa hồng này có nhiều sắc màu đậm nhạt. Ở đây mình dùng giấy nhún Ý màu 17A7. Bây giờ mình cắt hết khổ giấy 3 miếng có chiều rộng là 3,5 cm và 3 miếng có chiều rộng là 4 cm. Và bây giờ mình sẽ tiến hành làm hoa hồng bên trong màu cam đậm và bên ngoài màu cam lợt nhé. Giấy nhún loại này thì hai đầu nó có màu đậm, mà ở giữa nó có màu lợt, cho nên khi mình cắt thì mình nên xoay trở hai đầu để cho đều màu. Hoa hồng này có 4 lớp, mỗi lớp có 6 cánh. Các bạn sẽ thấy màu nó chuyển từ đậm sang lợt. Cái lớp ngoài cùng này là cánh to, kích thước là 4 x 5,5 cm. Mình có 6 cánh. Đây là những cánh lớn, nó nằm ở lớp ngoài cùng. Các bạn lưu ý là giấy nhún loại này thì nó có một mặt đậm và một mặt lợt. Mình sẽ uốn cong phần mặt lợt để khi ráp cánh vào thì mặt đậm sẽ ở bên trên. Như vậy thì màu hoa của mình nó sẽ đẹp hơn. Các bạn sẽ thấy là cánh hoa của mình nó chuyển từ màu đậm sang lợt. Và bây giờ mình sẽ dùng kẽm nhựa để làm cành hoa. Mình
sẽ dán phần cánh màu đậm trước. Tiếp theo mình sẽ làm phần đài hoa. Thì mình cần tờ giấy nhún kích thước là 1.2 x 6 cm. Mình cắt 5 cái. Bây giờ mình sẽ làm phần lá. Cần tờ giấy nhún kích thước là 4 x 6 cm.
Thien đã hoàn thành xong một bông hoa hồng nở. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thấy video của mình hay, hãy giúp mình like, share và đăng ký kênh nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.